Cô lập xã hội là gì? Việc ở một mình không phải là xấu, hầu hết chúng ta thỉnh thoảng vẫn cần thời gian ở một mình. Việc dành thời gian ở một mình có thể giúp chúng ta thư giãn, tĩnh tâm và lấy lại năng lượng. Đặc biệt nếu như bạn là người hướng nội. Cô lập xã hội thường nói đến sự cô độc ngoài ý muốn và không lành mạnh. Những người bị cô lập xã hội có thể bị thiếu bạn bè hoặc đồng nghiệp thân thiết. Họ thường cảm thấy cô đơn và buồn rầu. Họ có thể bị tự ti hoặc lo âu. Những triệu chứng liên quan đến cô lập xã hội sau đây là những dấu hiệu cảnh báo về sự cô lập xã hội không lành mạnh. Thứ nhất, tránh giao tiếp xã hội, kể cả với những mối quan hệ mình từng thấy thích thú. Thứ hai, thường hủy kế hoạch và cảm thấy nhẹ nhõm mỗi khi hủy kế hoạch. Thứ ba, lo lắng hoặc hoảng loạn khi nghĩ đến việc giao tiếp xã hội. Thứ tư, cảm thấy sợ khi tham gia các hoạt động xã hội. Và thứ năm, dành phần lớn thời gian ở một mình và có rất ít mối liên hệ với người khác. Cô lập xã hội có thể bao gồm cả việc cô lập cảm xúc, đồng nghĩa với việc không muốn hoặc không thể chia sẻ cảm nhận của mình với người khác. Khi những người bị cô lập xã hội thiếu đi sự tương tác và hỗ trợ về mặt cảm xúc, họ có thể trở nên tê liệt cảm xúc, bị tách rời khỏi cảm xúc của mình. Nguyên nhân gây ra cô lập xã hội. Nhiều hoàn cảnh có thể khiến chúng ta bị cô lập với những người khác hoặc chọn tự cô lập. Thứ nhất, bị bạo hành bởi người thân. Những người bị bạo hành đôi khi sẽ tránh tiếp xúc với gia đình, bạn bè hoặc đồng nghiệp vì họ không muốn chia sẻ về hoàn cảnh hiện tại của mình. Thứ hai, mất đi người thân yêu. Chọn cách cô lập sau khi có bạn bè hay người thân trong gia đình qua đời là điều khá phổ biến, đặc biệt là với những người lớn tuổi đã phải từ biệt nhiều người thân yêu cùng độ tuổi của mình. Thứ ba, vấn đề sức khỏe tinh thần. Những vấn đề như lo âu, trầm cảm hay tự ti có thể là hậu quả từ việc cô lập xã hội, nhưng cũng có thể là nguyên nhân gây ra nó. Thứ tư, ở xa người thân. Những người sống ở xa hoặc bị cách biệt với gia đình và bạn bè về mặt địa lý do công việc, ví dụ như đi phục vụ trong quân ngũ, có thể sẽ phải chịu cảm giác bị cô lập. Khiếm khuyết về thể chất. Những khó khăn về mặt thể chất làm hạn chế khả năng vận động, có thể làm giảm khả năng giao tiếp xã hội của chúng ta. Một số người khuyết tật cảm thấy xấu hổ về sự khiếm khuyết hay ngoại hình của mình. Điều đó khiến cho họ ngại giao tiếp xã hội, hạn chế trong khả năng nghe hay nhìn cũng có thể gây nên cảm giác bị cô lập. Mạng xã hội. Việc giao tiếp thông qua mạng xã hội giúp nhiều người có thể giữ liên lạc với nhau, nhưng nó cũng có thể tạo ra sự cô lập nếu như thay thế hoàn toàn những cuộc trò chuyện ý nghĩa hay những tương tác thật giữa người với người. Sức khỏe tinh thần và thể chất có liên hệ mật thiết với nhau. Cô lập xã hội có thể gây ra những ảnh hưởng xấu cho cơ thể, từ việc mất ngủ cho đến suy giảm chức năng miễn dịch của cơ thể. Sự cô độc có thể làm gia tăng mức độ lo âu, trầm cảm và cả tỷ lệ tự sát. Chúng có thể dẫn đến viêm mãn tính, hủy hoại tế bào, mạch máu và tăng nguy cơ mắc các bệnh tim mạch, viêm khớp và tiểu đường. Nó có thể ảnh hưởng đến giấc ngủ và chế độ ăn uống của chúng ta. Ảnh hưởng tiêu cực của nó tương đương với việc hút 15 điếu thuốc mỗi ngày. Các nghiên cứu về sự cô lập ở động vật và con người đã xác định được một số cấu trúc não bộ có thể bị ảnh hưởng do thiếu sự tương tác xã hội. Mặc dù những nghiên cứu này không thể khẳng định 100% sự cô lập xã hội là nguyên nhân gây ra những tác động này, nhưng chúng đã làm sáng tỏ một số cơ chế mà sự cô lập hoặc cảm giác cô đơn có thể làm giảm chức năng và nhận thức của não. Và đó là kết thúc của phần 1. Trong phần 2 chúng ta sẽ bàn thêm về làm cách nào để giảm bớt cô lập và cô đơn. Xin chào và hẹn gặp lại.